Nhà gỗ cổ truyền trong cuộc sống ngày nay như thế nào? Vật liệu hoàn thiện sử dụng ra sao? Xem bản vẽ thiết kế ở đâu? Trong cuộc sống bộn bề, làm thế nào để gìn giữ văn hóa truyền thống của ngôi nhà gỗ mà vẫn đảm bảo tính tiện ích? Hôm nay, chúng tôi xin mời các bạn về miền quê với đặc sản nổi tiếng gỏi cá nhạch, thôn 5 xã Nga Tiến, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa để cùng tìm hiểu toàn bộ quá trình xây dựng ngôi nhà gỗ 5 gian đậm nét truyền thống. Hãy xem đến cuối video để khám phá những điều thú vị đang chờ đợi bạn. Khi tiến hành thiết kế khuôn viên này, Gỗ Giang đã lắng nghe và thấu hiểu được sự tâm huyết của gia chủ, mong muốn một không gian tâm linh truyền thống, kết hợp cùng tiện ích cho gia đình 3 thế hệ. Do vậy, đội ngũ kiến trúc sư cùng lòng yêu nghề của những người thợ từ làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn, Hà Nội đã đặt sự tâm huyết vào từng chi tiết của kiến trúc, gia công chế tác. Thông số kỹ thuật, chiều dài phủ bì 15,5 m, chiều rộng 6,12 m, gian giữa, buồng 3 m, gian bên 2,83 m, hiên 1,48 m. Ngôi nhà có 24 cột với cột cái đường kính 33 cm, cột con 28 cm, cột hiên và cột hậu 26 cm. Chất liệu gỗ lim châu Phi hàng thương hiệu, được hoàn thiện sơn nano nhập khẩu châu Âu. Hoa văn đục chạm trên các cấu kiện của ngôi nhà thể hiện sự kết tinh nhiều yếu tố quý giá của nghệ thuật mộc truyền thống. Mẫu hoa văn này nằm trong bộ sưu tập biểu tượng hồn Việt, có bản quyền riêng của Gỗ Giang. Mỗi đường nét chạm khắc điêu luyện một cách tỉ mỉ và gửi gắm bao tâm huyết, hòa quyện thành một tác phẩm nghệ thuật đẹp mắt, ươm mầm di sản và có giá trị bền vững theo thời gian. Không gian nội thất bên trong, nổi bật của ngôi nhà gỗ 5 gian truyền thống là gian giữa với kiến trúc tầng 2 lớp. Đây là không gian dành nhiều tâm huyết, thể hiện lòng thành kính và tôn trọng của con cháu đối với tổ tiên. Lớp ngoài, cửa võng, hương án, bàn soạn lễ, hoành phi, câu đối. Lớp trong, thiểu châu, giường hành, cuốn thư. Từ những bàn tay khéo léo của những người thợ mộc xứ Đoài, điểm nhấn đặc biệt trong văn hóa cổ với hoành phi, cuốn thư, câu đối được hoàn thiện nền sơn then và thép chữ vàng, nhờ đó mà công trình có một chất cảm rất riêng. Kiến trúc này tạo ra không gian thờ có chiều sâu và cảm giác trang nghiêm. Với chất liệu gỗ gụ và hoàn thiện theo lối truyền thống, ngâm vôi, đánh vách nhì. Gốm, lục bình, chóe, lọ hoa được lựa chọn cẩn thận từ làng nghề gốm Chu Đậu, Hải Dương với màu men truyền thống trắng ngà, tự nhiên từ tro trấu. Một trong những yếu tố đặc biệt trong ngôi nhà gỗ 5 gian là sử dụng các vật liệu hoàn thiện theo lối cổ, gạch lát, gạch ốp tường hồi, nền ngõa từ các làng nghề cổ truyền Bắc Bộ. Gạch, ngói được sản xuất theo phương pháp hiện đại, không chỉ mang đến vẻ đẹp mộc mạc mà còn đảm bảo tính tiện nghi và độ bền vững trong quá trình sử dụng. Cột đồng trụ, con giống hệ mái, cánh phong được những bàn tay tài hoa của người thợ đắp vẽ, gắn gốm đã làm tăng giá trị nghệ thuật và lưu giữ văn hóa truyền thống. Hạng mục đá, Gỗ Giang thực hiện cùng mẫu riêng và được chế tác bởi những nghệ nhân lành nghề của làng đá Ninh Vân, Ninh Bình, bậc ngũ cấp, ngưỡng, mang đến một vẻ đẹp bền vững, trường tồn theo thời gian. Gỗ Giang tin rằng mỗi dự án là một tác phẩm nghệ thuật độc đáo và đặc biệt quan tâm đến việc tạo ra kịch bản chiếu sáng phù hợp. Bằng việc hợp tác với những chuyên gia hàng đầu về giải pháp ánh sáng, từng không gian trong ngôi nhà được thiết kế với mục đích sử dụng cùng điểm nhấn riêng. Lựa chọn đúng thiết bị theo kịch bản là yếu tố quan trọng trong việc điều chỉnh cường độ chiếu sáng. Công trình vẫn đang trong quá trình hoàn thiện các hạng mục phụ. Điểm nhấn của ngôi nhà gỗ 5 gian với khuôn viên sân vườn xanh mát cùng cảnh quan mang đậm nét đẹp làng quê. Trước cau rau chuối, vườn rau, ao cá, cây cảnh được cả gia đình chăm sóc tỉ mỉ. Đây cũng là nơi các thành viên có thể thư thái và tận hưởng không gian yên bình, hòa mình với thiên nhiên. Chúng tôi hy vọng qua mẫu nhà gỗ 5 gian này góp một phần khơi gợi được sự lan tỏa và gìn giữ, kế thừa văn hóa nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam. Các bạn có thể tham khảo toàn bộ bản vẽ thiết kế, chi tiết của công trình theo link mô tả phía dưới video. Cùng Gỗ Giang chiêm ngưỡng lại một số hình ảnh đẹp của công trình. Trân trọng cảm ơn.